chào tất cả mọi người, đây là hộp phụ kiện đa năng của bên mình đang bán này. Mình sẽ nói nhanh qua một lượt nhé. Thì sách của Shopee nó chỉ trong 1 phút thôi. Thì đây, phụ kiện này về kèm theo bên trong mọi người cũng tham khảo này, kéo này, và đây là tô vít này, 4 tô vít thì gồm có là 2 cạnh, 4 cạnh, đầu nhọn và đầu hoa này, bút từ điện này, các ốc này, đinh này, con nỏ này, kìm này, đây là cờ lê này, búa này. Đây cái này là băng dính điện màu đen nhé, con dao trổ này, và thước đây dài 3 mét này. Và đây các bộ lục lăng có kích thước của nó là từ 1.5 đến 6 nhé mọi người. Đấy, 1.5 đến 6 nhé. Phụ kiện là cực kỳ là đẹp. Giá thì mọi người có thể là liên hệ trực tiếp tới số điện thoại 0915 935 868 này mọi người để biết thêm chi tiết. Ok, xin chào và hẹn gặp lại.